pi Buddham saranam gacchami. Tatiyampi dhammam saranam gacchami. Tatiyampi samgam saranam gacchami. Sarana gamanam bari bonam. Amapante. Panadi bada viramani sikkhapadam samadhiyami. Panatipata Veramani Sikkhapadam Samadhiyami. Padaina dana viramani sikkhapadam samadhiyami. Adinadana Veramani Sikkhapadam Samadhiyami. Kamesu mecchachara viramani sikkhapadam samadhiyami. Kame sumichachara Veramani Sikkhapadam Samadhiyami. Abrahmacharya viramani sikkhapadam samadhiyami. Abrahmacharya Veramani Sikkhapadam Samadhiyami. Musawada viramani sikkhapadam samadhiyami. Musawada Veramani Sikkhapadam Samadhiyami. Surameraya majjapamadatthana viramani sikkhapadam samadhiyami. Surameraya majjapamadatthana Veramani Sikkhapadam Samadhiyami. Vigala bhojana viramani sikkhapadam samadhiyami. Vigala bhojana Veramani Sikkhapadam Samadhiyami. Nacha Nacha Gita Gita Vadita Vadita Visuka Visuka Dasana Dasana Malaganda Malaganda Vilepana Vilepana Dharana Dharana Mandana Mandana Vibhusanatthana viramani sikkhapadam samadhiyami. Vibhusanatthana Veramani Sikkhapadam Samadhiyami. Ojjasayana mahasayana viramani sikkhapadam samadhiyami. Ujjasayana Mahasayana Veramani Sikkhapadam Samadhiyami. Idam me bonyam Idang me punyang asavakaya vaham Asawakaya wahang hodu hontu. idam me silam Idang me silang nibbānassa Nibbanassa paccayyo Paccayyo hodu hontu. Isaranena saha pancha silam athenga samanagatam bodhita silam dhamman sarukam gatva apamadena sambadeta. Amapante. Sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. Dear Sayadaw, we would like to invite Sayadaw to start the Dhamma talk. Today's topic is Buddhanussati Part 3. And we would like to invite Bante Phawara Dhammika to start the translation. Chúng con xin kính thỉnh Ngài Sayadaw từ bi bắt đầu bài pháp thoại, và chủ đề bài pháp hôm nay là thiền niệm ân Đức Phật Thế Tôn, phần số 3. Và chúng con cũng xin kính thỉnh Bante Pháp Thắng từ bi phiên dịch sang tiếng Việt cho chúng con. Sadhu, sadhu, sadhu. Vanami Bante. Can Bante hear me, Bante? Yes. Okay. Okay, before giving in Dhamma talk, as usual, we pay respect to Buddha by reciting Buddhasa 3 times. Và trước thời pháp thoại như thường lệ, chúng ta sẽ đảnh lễ tới Đức Thế Tôn bằng cái tụng Nam Mô Tassa 3 lần.
Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Okay, today we will continue about the quality of Bhagava, of Buddha. Và thầy pháp thoại hôm nay, ngài Sơ Đo sẽ tiếp tục dạy chúng ta về ân đức Phật Bhagava hay là Thế Tôn. So Bhagava is coming in from Bhagava, B-H-A-G-G-A, Bhagava. So one G deleted, so become Bhagava. So this changes is very near to original. Và từ Thế Tôn hay từ Bhagava này xuất phát từ Bhagawa. Bhagawa thì bỏ đi một chữ bỏ đi một chữ G thì chuyển thành Bhagawa. Thì trong từ này, định nghĩa của từ này thì sẽ gần hơn. So Bhagawa means who break or whose winds, who breaks. So generally we may say defilements, but later we'll have a detail. Bhagawa ở đây có nghĩa là phá vỡ. Phá vỡ ở đây đó là phá vỡ những cái phiền não. Thì ngài Sơ Đo sẽ giảng cho chúng ta chi tiết về sau, còn đây tóm tắt thì đó là phá vỡ những cái phiền não. So who breaks what? Defilements. But here I've said in detail, so we will explain that. Number one, ahirika. Ahirika is shamelessness. So it is a kind of evil or unwholesome factor. So no shame to do evil things. Means no respect own self. Some people no respect own self. Dare to do everything, no shame. But if someone respects own self, may think in this way, as a monk, I should not do evil. As a Buddhist, I should not do evil. In this way, we're not dare to do unwholesomeness. Và ở đây có nghĩa rằng khi mà từ Bhagawa ở đây phá vỡ cái gì? Đó là có rất là nhiều chi tiết, và chi tiết đầu tiên thì đó là phá vỡ ahirika. Ahirika ở đây có nghĩa là vô tàm. Vô tàm có nghĩa rằng người đó không có tôn trọng chính bản thân mình. Do không tôn trọng chính bản thân mình thì ví dụ như vị tỳ kheo có thể làm hỏng giới tỳ kheo, hay là vị người cư sĩ có thể làm hỏng giới cư sĩ, và không tôn trọng chính bản thân mình hay là cái vô tàm ở đây thì sẽ làm cho chúng sanh có thể làm bất kỳ những cái điều bất thiện nào. Họ có thể làm bất kỳ những cái việc bất thiện nào đó. Bởi vì sao? Bởi vì họ không có cái sự tôn trọng chính bản thân mình. Ví dụ vị tỳ kheo không tôn trọng giới của mình, không tôn trọng bản thân mình thì sẽ không giữ giới. Hay là cư sĩ cũng vậy, không có sự tôn trọng chính mình thì cũng không dẫn đến cái sự giữ giới, có thể làm bất kỳ những cái bất thiện nào. Thì đó là ahirika, thì Đức Phật ngài đã phá vỡ được. Ahirika là cái vô tàm. Next one is anudabha, no fear to do evil things. That means not respecting others. So normally we need to respect fellow monks, societies. We need to have fear to do evil things. So anudabha is it.
a wholesome factor. So the Buddha breaks, spoils that factor also. Và nữa, đó là Đức Thế Tôn Ngài đã phá vỡ được Anuttapa. Anuttapa đó là cái vô khí. Vô khí ở đây nghĩa là không có sợ hãi. Không sợ hãi khi làm những điều xấu ác, và không sợ hãi những cái bất thiện. Và đây chính là cái sự mà không tôn trọng, không cung kính người khác. Thì giống như nếu vị tỳ kheo mà không có cung kính, không có tôn trọng những cái vị tỳ kheo đồng đạo khác, hay là những người cư sĩ cũng vậy, không có tôn trọng, không có cung kính, không có cái lòng tôn trọng đối với người khác, không có sự tôn trọng như vậy, thì họ có thể làm bất kỳ những cái điều bất thiện nào. Họ dám làm những điều bất thiện mà không có sự sợ hãi những cái điều bất thiện đó. The next factor is called anger. Upanaha, taking enmity. Mekha, depreciation of one's worth. Or right, not appreciation. So this is a kind of evil factor. So like parents have gratitude for the children, but children may say, "Oh, not have anything good about the parents." So like that. So this is a mekha, depreciation of one's worth. Và một cái điều nữa là Đức Thế Tôn Ngài đã phá vỡ được là upanaha hay là magga. Ở đây nghĩa là gì? Đó là cái sự vô ơn. Ví dụ như là cha mẹ chăm sóc cho con cái, nuôi dưỡng con cái, nhưng mà con cái là nói rằng cha mẹ không có chăm sóc, không có nuôi dưỡng, và con cái trở nên bất hiếu, trở nên vô ơn đối với cha mẹ. Mà ở đây thì Đức Thế Tôn Ngài đã phá vỡ được cái sự đó, là cái sự vô ơn, hay là gọi là upanaha, thì đó chính là ân đức. So next one is palasa. Palasa is a kind of evil factor. So something like comparing with others. I'm better than him, or I'm lower than him. So no need to care. Something in this way. It is called palasa. The Buddha is a Bhagavad who breaks those evil factors. Và Đức Phật, Ngài là bậc Bhagawa, Ngài là bậc Thế Tôn, và Ngài đã phá vỡ được palasa. Palasa ở đây có nghĩa là sự ganh đua. Ganh đua ở đây có nghĩa rằng người này hơn ta, người này kém ta, người này bằng ta, thì tất cả những sự ganh đua so sánh đó thì không còn ở nơi Ngài. Chính vì thế Đức Phật, Ngài là bậc Bhagawa, là bậc phá vỡ được cái sự ganh đua, đố kỵ. Next one is asa, envy, Macharia. Macharia usually translated as stinginess or selfishness. Và tiếp theo đó là Ngài đã phá vỡ được cái Issa. Issa ở đây nghĩa là ghen tị. Hay và tiếp theo nữa đó là Micharia. Micharia là cái sự bỏn sẻn, là keo kiệt. Thì Ngài đã phá vỡ được cả hai Issa và Micharia. Thì ghen tị, bỏn sẻn, keo kiệt. Next one is Maya. Maya is hiding own fault. So if someone has done evil, usually we need to cover it. So I want to cover. So this thing is called Maya. So next one is Sateya. Sateya means want to show the quality which you don't have, which we don't have. This is also a kind of evil. Một tiếp theo nữa đó là Ngài Đức Phật, Ngài là bậc Thế Tôn, và Ngài đã phá hủy được, đó là Maya. Maya là che giấu tội lỗi, che giấu những tội lỗi bình thường người ta hay che giấu đi những cái điều xấu mà người ta đã làm.
nhưng Ngài Đức Thế Tôn, Ngài là bậc không che giấu những cái tội lỗi. Và nữa, Ngài là bậc Sathya. Sathya ở đây có nghĩa là không khoe khoang. Sathya là khoe khoang những cái phẩm chất mà mình không có, khoe khoang nói hơn lên, nói quá lên những cái phẩm chất mà mình không có. Thì đối với Ngài bậc Thế Tôn, Ngài đã phá vỡ được, Ngài đã phá hủy được Maya và Sathya, đó là che giấu, và Ngài cũng phá vỡ được, đó là cái sự khoe khoang. Next one is Thamba. Thamba is like not soft, tough, stubborn, like that. So it is also the Buddha removed, breaks. Và Đức Thế Tôn, Đức Phật, Ngài đã phá vỡ được, đó là amba. Amba đây là cái sự cứng đầu, cái sự khó dậy, cứng đầu. Và Đức Thế Tôn, Ngài là bậc nhu nhuyễn, Ngài đã phá vỡ được amba hay là sự cứng đầu. The next one is mana, conceit. Adimana, very conceited. Đức Thế Tôn, Ngài đã phá vỡ được nữa, đó là Ngài đã phá hủy được mana hay atimana, đó là cái sự ngã mạn, cái sự rất là ngã mạn ở đây, kiêu mạn ở đây. Chỉ Đức Thế Tôn, Đức Phật, Ngài đã phá vỡ được mana, ngã mạn. The next one is mada. Mada is intoxication or negligence. Pamada is forgetting Dhamma, opposite of mindfulness, apamada. Rather dana, craving, avijja, ignorance. So the Buddha is a Bhagawa who breaks those evil factors. Tiếp theo nữa, Đức Phật, Đức Thế Tôn, Ngài đã phá vỡ được, Ngài đã phá hủy được mata. Mata là sự lười biếng, sự biếng nhác, không tinh cần, không tinh tấn. Và pamada là sự quên lãng, sự hay quên, sự phóng dật. Và pamada ở đây còn ngược lại với apamada, đó là sự tinh tấn, đó là sự thất niệm ở đây, thì đó là pamada. Ngài đã phá hủy được cái sự thất niệm. Và nữa, Ngài phá hủy được tăng ha là tham ái. Đức Thế Tôn, Đức Phật, Ngài đã phá vỡ được tham ái, tăng ha, và Ngài cũng phá vỡ được avijja hay là vô minh. Đức Thế Tôn bậc Bhagawa, đó là Ngài đã phá vỡ được, đó là mata, lười biếng, pamada, sự quên lãng, thất niệm, trái ngược lại với sati là chánh niệm. Và Ngài đã phá vỡ được tăng ha, đó là tham ái, và Ngài cũng đã phá vỡ được avijja, đó là vô minh. So next one is another one is saramba. Saramba is like not making others free sometimes by speaking or you cannot do this, you must do this, a kind of anger. So making other people tired, so not making you free. Đức Thế Tôn, Đức Phật, Ngài là bậc đã phá vỡ được saramba. Saramba đó là cái sự trói buộc, đó là cái tâm sân, và để cái sự trói buộc chúng sanh khác và không làm cho chúng sanh khác được giải thoát, không làm cho chúng sanh khác được giải thoát. Và đó là khi mà đó là saramba, đó là cái sự trói buộc những chúng sanh khác bằng với những cái tâm ý sân. Và như vậy Ngài là bậc đã phá vỡ được saramba, phá vỡ được cái dây trói buộc chúng sanh. Next one is three kinds of akusala mula, the origin of akusala or root of akusala. So as a root, only three for the akusala. So those are lobha, greed, dosa, anger, and moha, delusion. So these are called akusala mula, root of akusala. The Buddha breaks. Because of this, the Buddha is a Bhagawa who breaks.
Và Đức Thế Tôn, Đức Phật, ngài là bậc đã phá vỡ được ba cái akusala mula, hay là ba cái nhân, ba cái gốc rễ của cái sự của cái akusala, của bất thiện ở đây. Đó là chính vì bởi vì gốc rễ ở đây đó là gì? Đó là có ba, đó là loba, là tham, là dosa, là sân, là moha, là si. Thì Đức Thế Tôn ngài là bậc Bhagawa, ngài đã phá vỡ được ba cái nguồn gốc, hay là ba cái gốc rễ của akusala, của bất thiện ở đây. Đó là ba cái akusala mula: loba, dosa, moha, tham, sân và si. So next one is three kinds of docharita. Docharita, misconduct, bodily, kaya docharita, bodily misconduct, like killing, stealing, sexual misconduct, bodily misconduct, which is docharita, telling a lie, harsh speech, useless speech, slander speech. Next one is mano-docharita, mentally misconduct. It is abhijja, covetousness, gabada, ill will, micchadeti, wrong view. So, as a three, bodily, verbally, mentally. Bante, Vanami Bante. Bante, just so I cannot hear Bante. Until the wrong view, Micchaditi, Bante. And after Micchaditi, Micchaditi. Okay. So, as a three, bodily, verbally, mentally, misconduct, in detail become 10, from Vanadibada to Micchadeti in detail. Yes. Đức Thế Tôn là ngài bậc đã phá vỡ được ba là Duttarita. Duttarita đây nghĩa là gì? Đó là Kaya, Duccharita. Duccharita là ba cái sự không chân chánh, hay là cái tà hạnh. Tà hạnh ở đây đó là gì? Ba cái không chân chánh ở đây đó là Kaya, Duccharita, đó là cái sự không chân chánh, cái sự tà hạnh, hay là cái không chân chánh về thân. Thì không chân chánh về thân ở đây giống như là sát sinh, rồi trộm cắp, rồi tà dâm. Thì tất cả những hành động đó gọi là Kaya Duccharita, đó là những cái hành động sai, những hành động mà tà, không chân chánh về thân. Và cái nữa đó là sự không chân chánh, cái tà về khẩu ở đây là Vachi Duccharita. Đó ví dụ như là nói dối, nói lời đâm thọc, nói lời chia rẽ, nói lời vô ích. Và tiếp theo là ý Mano Duccharita, đó là cái ý sai, đó là những cái ý, tâm ý không tốt, tâm ý tà ở đây. Thì và nữa đó là Kapada là những cái tâm sân, những mong muốn mà không tốt đẹp đối với người khác. Và nữa tiếp theo nữa đó là Micchaditi, đó là những cái tà kiến. Thì tổng cộng nếu mà nói ngắn gọn lại thì là có ba, đó là ba cái tà, ba cái sự sai trái, ba cái tà hành ở đây về thân, về khẩu, về ý. Và nếu chúng ta nói chi tiết ra thì tổng cộng là có 10 tất cả. Thì ngài Đức Thế Tôn, ngài là bậc đã phá vỡ được tất cả 10 điều này. Thì chính vì thế ngài được gọi là bậc Thế Tôn Bhagawa. So next one is Sankilesa Mala. Kilesa is a defilements. Mala is dirty. So quite the same. So Sankilesa Mala. Also three. Raga, attachment, dosa, anger, moha, delusion. Và ngài là bậc đã phá vỡ được Sankilesa. Sankilesa ở đây, Sankilesa Mala. Và Kilesa là phiền não, Mala là cái sự ô nhiễm và phiền não thực ra đây cũng là một. Và đó là cái gì? Sankilesa Mala, ngài là bậc phá vỡ được tất cả những cái Kilesa, những cái phiền não hay là những cái sự ô nhiễm ở đây đó là Raga, tham ái. Ngài đã phá vỡ được cái tham ái, cái sự tham dục. Và Dosa, sân, ngài đã phá vỡ được Moha, là si. Thì chính vì thế ngài là bậc Thế Tôn Bhagawa.
So next one is Visama. Three kinds of Visama. Visama is unbalanced. So those are three: the Raga, Dosa, Moha, or Lobha, Dosa, Moha, greed, anger, and the delusion. So normally, for example, we want to get money, we will work hard. This greed is we call it normal greed, balanced. As a layman, you may have this one, not much problem. Visama Lobha means like you want to get others' property in the wrong way by stealing, like that. So those are kind of very strong, unreasonable greed, anger, delusion is Visama Lobha, Visama Dosa, Visama Moha. Và nữa là Đức Phật Đức Thế Tôn Ngài là bậc đã phá vỡ được, đó là Visama. Visama ở đây cũng có ba. Visama ở đây đó là cái sự bất thường, hay là bất quân bình, hay là quá mức. Thì cũng có ba cái Visama, đó là Lobha, Dosa, Moha. Thì Visama Lobha ở đây đó là cái sự tham quá mức. Tại bình thường ví dụ như đời sống cư sĩ, đời sống tại gia thì vẫn phải kiếm tiền, thì đương nhiên phải có tham mới kiếm tiền, nhưng mà kiếm tiền tham một cái chân chính, nghĩa là họ vẫn có cái tâm tham, nhưng mà ở đây làm việc chân chính để kiếm ra đồng tiền thì cũng phải có tham. Nhưng mà đối với tham quá mức ở đây, Visama Lobha, đó là cái sự tham bất chính, đó là tham của cải tài sản của người khác, tham những cái thứ của người khác. Thì đó là hay tương tự như vậy. Sân cũng thế, thì chúng ta có Visama Dosa, Visama Moha. Thì tất cả đó là những cái tham, những cái sân và những cái si không quân bình, bất quân bình, hay là bất thường, hay là quá mức, không đúng đắn. Thì đó Đức Thế Tôn, Đức Phật Ngài đã phá vỡ được ba cái Visama này, và chính vì thế Ngài là bậc Bhagawa Thế Tôn. Next one is Senya. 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 Okay, let's give it that one first. Videka. Videka. Three kinds of Videka. Kama Videka, sensual thoughts. Vyabhada Videka, ill will thoughts. Ill will or related to anger, opposite of metta. Vihimsa Videka, harmful thoughts, opposite of karuna. So those are bad thoughts. So the Buddha is Bhagawa who breaks those. Và Đức Thế Tôn Ngài là bậc Bhagawa, Ngài đã phá vỡ được ba cái Vitaka. Ba cái Vitaka ở đây đó là Kama Vitaka. Kama Vitaka đó là những cái ý hay là những cái tâm ý hướng về dục, hay là tất cả cái tầm, dục tầm ở đây thì Ngài đã phá vỡ được dục tầm. Và tiếp theo đó là Gabada Vitaka, đó là phá vỡ được những cái tâm ý sân, những cái ác ý Ngài đã phá vỡ được. Và nữa đó là Vihimsa đó cũng là ngược cái Gabada Vitaka ở đây là ngược lại với cái lòng từ, đó là cái lòng với cái tâm sân, được những cái ác ý ở đó, cái mong muốn ác ở đó, thì Ngài đã phá vỡ được cái tầm này. Và nữa là Vihimsa ở Vitaka thì Ngài đã phá vỡ được. Vihimsa Vitaka là ngược lại với cái từ bi, ngược lại với cái tâm bi, thì đây là cũng là một cái tâm ác, thì Ngài đã phá vỡ được cả ba Vitaka này. So next one is Papancha. Papancha is who extend samsara, which can extend samsara. These are three. Those are three. Dana, craving. Mana, conceit. Deity, wrong view. These are three which can make, which can extend the samsara. So it is called Papancha. Those are also evil factors.
Đức Phật ngài là bậc đã phá vỡ, đã cắt đứt được, đã phá vỡ được papancha. Papancha ở đây cũng có ba cái papancha này, đó là chính là những cái yếu tố mà để làm chúng kéo dài cái vòng luân hồi của chúng sanh. Và papancha ở đây đó là tăng ha là tham ái, và mana là ngã mạn, kiêu mạn, thì đó là cái thứ hai, và dithi là tà kiến. Tham ái, ngã mạn, tà kiến, đây chính là papancha, đó là ba cái yếu tố, ba nguyên nhân để làm cho chúng sanh kéo dài cái vòng luân hồi của chúng sanh. Next one is sanya, three kinds of sanya. But in the sub-commentary, what are three kinds of sanya not mentioned, like karma sanya, sensual perception, etc. So what is the etc? I don't know. Seem to be that, as in my thinking. Karma sanya is a sensual perception. Bhava sanya is a kind of wrong view, possibilities. Satsada deity. Satsada deity is a connecting life to life. So this is a kind of perception. Vibhava sanya is a cutting lives. Life is only between birth, chuti, dying, no more than that. So this is a kind of perception. It's a vibhava sanya. So altogether three. These are also evil. Who breaks? The Buddha is the one who breaks. Và Đức Thế Tôn ngài là bậc phá vỡ ba cái sanya, ba cái tưởng ở đây trong phụ chú giải có nói ở trong phụ chú giải đó thì có nói rằng đó là kama sanya đó là dục tưởng, và vân vân ở đó, thì sau đó không biết là vân vân ở đây nghĩa là gì, trong phụ chú giải có nói. Và như vậy cái phần vân vân ở sau thì như ngài Sero nghĩ rằng đó là có khả năng đó là kama sanya, đó là dục tưởng, đó là cái đầu tiên, và pava sanya và vipava sanya. Pava sanya ở đây đó là cái hiếu tưởng ở đây đó là tưởng về những cái đời sống hết kiếp này đến kiếp khác, kết nối từ đời này đến đời kia. Và vipava sanya đó là phi hiếu tưởng ở đây có nghĩa rằng họ nghĩ rằng trong cái đời sống này tất cả mọi thứ ở đây, chúng sanh ở đây tồn tại là chỉ có ở giữa đó là khi tái tục và tử và chú ti thôi, thì đó gọi là vipava sanya. Thì Đức Thế Tôn, Đức Phật là ngài là bậc đã phá vỡ được kama sanya, pava sanya và vipava sanya, thì chính vì thế ngài là bậc Bhagawa Thế Tôn. So next one is the four kinds of vipariyesa. Vipariyesa is a reversal. So English translation, reversal. The reversal is opposite of reality. Different from reality. Very different from reality. This is a vipariyesa, four kinds. So it is a supa sanya, perception of beauty or attractiveness. Nature sanya, perception of permanence. Sukha sanya, perception of happiness. Atta sanya, perception of self. So these are opposite of reality. So it is called vipariyesa. So the Buddha have broken, breaks, spoils. Đức Phật ngài là bậc đã phá vỡ được vipariyesa. Vipariyesa ở đây có nghĩa là những cái không thực tế, những cái không thực hay là không phải là chân đế, thì nó ngược lại với chân đế, thì đó gọi là vipariyesa. Thì ngược lại hay là phi chân đế hay là không phải chân đế, ngược lại với chân đế, đó là gì? Đó là supa, đó là cái tưởng ở đây, đó là supa là tịnh hay là đẹp. Và tiếp theo là nicha, mọi thứ là thường hằng, vĩnh cửu, và nữa là sukha, mọi thứ là lạc, là vui, là lạc, và nữa đó là atta hay là tương á. Thì những cái cái không thực tế này, ba cái pháp phi chân đế, không phải chân đế này, đó là
tịnh, thường, lạc và ngã. Thì 4 cái pháp này thì người ta có chấp nhận thì như vậy, nhưng mà Đức Thế Tôn là ngài đã phá vỡ được cả 4 cái pháp phi chân đế này. So next one is asava, 4 kinds of asava. Now you can hear many evil categories, akusala factors in different ways. So by hearing this, you can know different mentioning of akusala. So those are to be removed, not to be accumulated. Okay. Asava, 4 kinds. Kama asava. Kama okay. I may need to explain asava. So there are a few definitions, like flowing. So one definition, flowing until Brahma realm above, until the Aviti lowest. And so as a Dhamma, until Guru before Mega, it can flow. So one thing is flowing. Another definition is asava is like alcohol. So how to make alcohol historically? So in a tree, like a tree branch, or in the middle of tree branch have a hole. When it rains, water is there. Hold the water in the hole. So on that tree there is a sweet fruit. So fruits are poured down into the water. So sometimes the birds, by bringing the rice, come to that and drink. Sometimes the rice put in. So keep a long time, very, very long time. So become alcohol. So at that time, the birds occasionally come and drink. After drinking, they are happy, flying in the sky. So after a few minutes, or they fall down on the ground. After sleeping, maybe, I don't know, sleeping or what happening. So those birds are flying away. So people saw that day after day. Oh, this drinking very good, happy, and sleeping, go back. In this way, people start to drink. So this is the way how to make alcohol. People start to know, shown by birds. So alcohol means have to keep very long time. Become intoxication or intoxicants. So in the same way, asava, those are evil factors. From the unknown beginning, stick on our body, in our body. So because of that, it is very difficult to be removed. So from time to time, it is coming out. Sometimes greed, ignorance, anger, or wrong view, etc. So asava is a kama asava, greed, bhava asava, greed. Kama asava is a greed to sensuality. Bhava asava is a greed to Brahma life or jhanas. Data asava. Data asava is a wrong view. Vajja asava, ignorance, occasionally coming out from our body because of keeping a long time. So it is very difficult to be removed. After a hardship, only can remove. So we hope that those are conditions. Because of this, we always wish asava kaya vaham
destruction of may this merit be able to bring destruction of asava, like detox. So toxin very difficult to be removed. In the same way, those asava very difficult to be removed unless we get arhatship. So 4 kinds. That mean is asava. Yes. Và nữa đó là Đức Thế Tôn là bậc đã phá vỡ được asawa ở đây. Asawa là lậu hoặc, là Ngài đã phá vỡ được các lậu hoặc. Thì chúng ta bây giờ Ngài sẽ dạy cho chúng ta rất là nhiều các phiền não được chia ra nhiều nhóm khác nhau, được chia ra nhiều cách khác nhau và phân loại ra nhiều phân loại của phiền não khác nhau. Thì bây giờ chúng ta đã học, chúng ta thấy rằng rất là nhiều những cái phân loại về phiền não. Và như vậy cái phiền não này, tất cả những cái phân loại, tất cả những cái chia về, chúng ta hiểu biết về nhiều phiền não này. Cái sự hiểu biết này, những cái phiền não này để gì? Để chúng ta loại bỏ, chứ không phải để chúng ta tích lũy, mà để loại bỏ, biết được và để chúng ta loại bỏ những phiền não đó, và không phải để tích lũy. Và ở đây tiếp theo nữa, đó là asawa, những cái lậu hoặc này, lậu hoặc asawa này thì chia làm 4. Đó là kamasawa ở đây là cái sự trôi nổi, hay là trôi nổi ở đây cả là dục, nghĩa là hay là lậu hoặc, dục lậu hoặc ở đây, dục ô nhiễm ở đây, asawa dục hay là lậu hoặc ở đây, đó chính là cái asawa này, nó làm cho chúng sanh trôi nổi từ cõi người lên có thể lên cao nhất, trên lên cõi phạm thiên, và có thể xuống tới thấp nhất, đó là xuống tới cõi địa ngục avichi. Thì đó là cái sự trôi nổi của chúng sanh, thì đó là kamasawa, và tiếp theo là bhawasawa. Và chúng ta thấy rằng bhawasawa ở đây đó là cái sự là hữu lậu, hay là hữu lậu hoặc ở đây. Hữu lậu ở đây có nghĩa là chúng sanh chìm đắm, làm cho chúng sanh chìm đắm trong cái gì, giống như trong những cái men say. Và Ngài Sayadaw có lấy một câu chuyện ở đây. Thực tế men say ở đây là gì? Đó là rượu ở đây xuất phát từ đâu? Đó là ví dụ như trên những cái thân cây đó, mà ở giữa thân cây nó có một cái lỗ, và khi đó trời mưa xuống thì nước được tích tụ ở giữa cái hốc cây đó. Và khi nước được tích tụ ở hốc cây đó, và có những cái trái cây chín, trái cây rơi vào trong đó, cùng với những cái loài chim chóc tới uống nước, và có những cái hạt thóc, hạt gạo, hạt lúa mà ở miệng của nó cũng vào trong đó, cũng rơi vào trong hốc nước đó. Và lâu ngày từ từ những cái cùng với nước, cùng với trái cây, cùng với gạo, và cái nước này trở nên lên men ở trong hốc cây đó. Thì từ từ nó cần cái sự lên men này cần đòi hỏi phải có thời gian, chứ không phải là ngay lập tức. Từ từ nó mới dịn ra, nó mới rỉ ra, từ từ nó mới lên men, và nó mới trở thành rượu, trở thành chất say. Và lúc này có lúc khác thì cái chất say. Và nữa đó là khi mà có những con chim lại tới cái hốc cây để uống nước, khi mà nước này đã được lên men trở thành rượu rồi, thì những con chim đó nó rất là vui vẻ, và nó rất là vui. Từ từ nó bay đi, và bay đi thì nó rơi xuống. Thì Sayadaw không biết là cái bị rơi xuống do nó say, thì rơi xuống thì nó có ngủ nữa hay không, hay nó làm gì nữa, thì tiếp theo nữa thì Sayadaw không biết. Nhưng mà tại vì nó uống phải chất say, uống phải cái rượu đó, nên nó trở nên nó bay đi và nó rơi xuống, bởi vì nó bị say. Nó uống cái rượu đó. Chúng sanh cũng vậy, chúng sanh cũng đang chìm đắm trong các lậu. Và hữu lậu ở đây đó là chúng sanh đang giống như đang bị chìm đắm trong những cái men say. Cái men say đây là những cái men say, những cái phiền não thì từ từ nó rỉ ra, nó ngấm ra. Thì qua đời này qua đời khác, chúng sanh bị chi phối bởi những cái lậu hoặc này. Và tiếp theo có nữa đó là kiến lậu và vô minh lậu, đó là Tithi Sawa và Avijja Sawa. Thì đó là 4 cái, đó là dục lậu, hữu lậu, kiến lậu và vô minh lậu. Thì 4 cái lậu hoặc này đó là những cái mà nó ngấm ngầm trong cơ thể, ngấm ngầm trong chúng sanh, hết kiếp này qua kiếp khác, và từ từ nó cứ dịn ra, nó rỉ ra từng lúc một. Thì đó là cái nguyên nhân mà làm cho chúng sanh trôi nổi trong các kiếp luân hồi, làm cho chúng sanh chìm đắm, say mê trong những cái men say của những cái lậu hoặc. Thì chính vì thế chúng ta mới thấy rằng mỗi lần khi nguyện thì chúng ta nguyện là cho con chấm dứt được những cái
phiền não trầm luân, chấm dứt được những cái lậu hoặc và để chứng ngộ niết bàn. Cái lậu hoặc đó là chính là 4 cái lậu hoặc này, đó là dục lậu, hữu lậu, kiến lậu và vô minh lậu. Thì như thế Đức Thế Tôn, Đức Phật là Ngài là bậc đã phá vỡ được các lậu hoặc, hay là 4 cái lậu hoặc này, dục lậu, hữu lậu, kiến lậu và vô minh lậu, thì Ngài là bậc Thagawa, bậc Thế Tôn. Next one is Olga. Olga is a flat, the same as asava. Factors are the same as asava. Kamasawa, greed. Bhavasawa, also greed. Datasawa, wrong view. Vijasawa, ignorance. It is those are flats. Flat means if you go into that, very difficult to coming out. So some are staying in the sensuality, some are staying in the bhava, like in the jhana or in the Brahma life, difficult coming out. Some are staying in the wrong view, ignorance, so very difficult to coming out. Cũng như vậy, nó ngược lại các bạn, cái lậu hoặc ở trước đó là asawa, thì tương tự như asawa thì chúng ta có oka là cái dòng lũ, thì chúng ta cũng có đó là 4 cái dòng lũ tương tự như thế. 4 cái dòng lũ ở đây thì cũng vậy, cũng làm nhấn chìm chúng sanh trong các vòng sanh tử. Và những chúng sanh, một số chúng sanh thì chìm đắm, có thể là họ bị nhấn chìm bởi họ cũng có thể nhập thiền trong cái tầng thiền ở trong những cái cõi ấy. Nhưng mà cuối cùng họ cũng đang bị những cái dòng lũ này nhấn chìm, không thoát ra khỏi được. Đó là dòng lũ của dục này, của hữu này, của kiến này, của vô minh này. Thì tất cả những cái dòng lũ này là đang nhấn chìm chúng sanh, ngay cả những chúng sanh mà có thể là họ chứng được thiền chứng, họ đang nhập thiền, vân vân, thì họ đều đang bị chìm trong những cái dòng lũ này. Next one is yoga. Yoga factors are the same, which can connect life to life, which can connect Sankara Rivat. So these are also evil. The Buddha breaks, make it spine. Và tiếp theo nữa thì đó là yoga. Yoga đó là cái sợi dây trói buộc ở đây, trói buộc chúng sanh từ đời này qua đời khác, từ kiếp này qua kiếp khác và lăn trôi trong cái vòng sanh tử. Thì đó là Đức Thế Tôn, Đức Phật, Ngài là bậc đã phá vỡ được cái sợi dây này, sợi dây gọi là yoga, hay là cái sự trói buộc này, và trói buộc chúng sanh trong cái vòng sanh tử này. Ngài đã phá vỡ được nó, đã cắt đứt được nó, nên chính vì thế Ngài được gọi là bậc Thagawa, Thế Tôn. The next one is kanta. Kanta is bond or bond, B-O-N-D. So bond or again. B-O-N-D. Yeah. B-O-N-D. Oh, yes. Yeah. So it is also 4. So abhijja kaya kanto, some long Bali. And so abhijja kaya kanto, abhijja is covetousness. Vyabhada kaya kanta, ill will. Silabhada Brahmasa kaya kanto, it is long. Sila, you may know, but this is the evil practice. What also similar. So some are translated, I think, right and ritual. So the idea is like that. With this practice, I will be free from samsara. But he may practice like dogs, like gongs, etc. So wrong practicing, but he is thinking with this practice will be free from samsara. We kind of wrong view as a Chitasika. Next one is Adabhiniwesa.
Kaya Kanta. So thinking as a Adda, holding the view of Adda. So these are Kanta. We call it Kanta, bond or bond. Và tiếp theo nữa là Đức Thế Tôn ngài là bậc phá vỡ được Kanta. Kanta ở đây đó là cái sự trói buộc, cái dây trói buộc hay là cái xiềng xích trói buộc. Trói buộc ở đây, trói buộc chúng sanh đó là gì? Ví dụ như là ở đây có những cái Kanta về Abhijja, Kanta về giới cấm thủ. Về giới cấm thủ ở đây đó là gì? Giới cấm thủ ở đây có nghĩa là, hay là Sila Kanta, giới cấm thủ ở đây có nghĩa rằng có một người ta nghĩ rằng với cái sự thực hành này người ta có thể đắc đạo, người ta có thể thoát khỏi được vòng sanh tử luân hồi. Nhưng mà cái sự thực hành ở đây ví dụ như là thực hành cái hành con chó, thực hành con trâu, thực hành con bò, họ nghĩ rằng, họ tin rằng cái sự thực hành ở đây đó là cái sự thực hành mà sẽ dẫn tới niết bàn, thoát khỏi được vòng sanh tử, thì đó gọi là giới cấm thủ. Và chính vì thế, và chúng ta hỏi nữa là Kaya Kanta ở đây đó là người ta nghĩ rằng, người ta trói buộc vào, người ta nghĩ rằng đó là cái này, thân này là của ta, thân này là ta, và cái đây là cái Atta, đây là cái tự ngã của ta. Thì đó cũng là những cái sự trói buộc chúng sanh. Và Đức Thế Tôn là ngài bậc đã phá vỡ được những cái sự trói buộc hay là tất cả những cái Kanta này. Next one is Agati. Gati is normally like going to, so destination. Is something you should not go. So may say wrong destination, wrongly going. So it is Agati. This is in one sutta, Singalowara Sutta. So as a lay people rule, lay people Vinaya mentioned. So number one is Chandagati. Chandagati is wrongly going because of love. For example, two persons arguing that this is a mind property or your property in this way. So someone need to decide, leader need to decide. So leader love someone, hate someone. So because of love, no owner, but making him owner. So it is wrongly going. What I said just now, we cannot hear said at the point wrongly going. Yeah, Chandakati. Yes. Chandakati wrongly going because of love. Yes. So, two persons arguing. Yes. So owner or no owner. Yes. So you decide because of you love this one, yes. Make him say owner. Yes. Right? Yes. So not real owner, something like that. Yes. So in the same way, dosakati, because of hatred, wrongly going. This person I hate, so making him lose. Next one is mohakati, because of delusion. You don't know who is right, who is wrong, but I don't want to give time. Something decide. So not making effort. It is a mohakati. Next one is a bayakati. Because of danger, wrongly going. So if you decide someone to lose, that person may harm you. So afraid. Because of being afraid, you decide wrongly. It is a bayakati. So this is something bad. This is something for the leaders. So who make a decision in between. So if someone do agati, go wrongly going, so his fame will lose slowly, like the moon in the waning time, slowly, smaller and smaller. So if someone practice this one,
not going, wrongly going. It's a fame will increase more and more, like the moon in the waxing time. Okay. Yes. So in the Singala Sutta, as a lay people rule, lay people Vinaya. Singala Sutta said, oh? Yeah. Singala Vara or Singala. Yes. Và một điều nữa ở đây đó là Đức Thế Tôn, Đức Phật Ngài là bậc đã phá vỡ được cái akanti ở đây. Kanti là sự đi, là đi đúng, hay là cái mục đích, cái nơi tới đúng đắn, nơi tới, địa điểm tới tốt đẹp, hay là cái đích đến tốt đẹp. Còn akanti ở đây là không nên đi, không nên tới, hay là cái địa điểm không nên tới, cái mục đích, cái đích đến không nên tới. Thì ở đây có nghĩa rằng đó là gì? Đó là trong một bài kinh, đó là Singala Sutta. Trong bài kinh đó là bài kinh mà dành cho những người cư sĩ, đó là nói về giới của người cư sĩ, và người cư sĩ có thể học là giới của người cư sĩ, luật của người cư sĩ là như thế nào. Thì chúng ta có thể tham khảo bài kinh Singala Sutta. Và đầu tiên đó là Chandagati, đó là cái sự sai, cái sự đi sai, cái đích đến sai. Cái hướng đi sai ở đây đó là vì do tình thương, do thương ở đây. Ví dụ như là sao? Chúng ta thấy rằng khi mà có thương ở đây, ví dụ như là hai người, câu chuyện thực tế đó là có hai người mà đang cãi nhau, tranh luận với nhau về cái tài sản này là của tôi, cái này là của tôi, cái này là tôi đúng, cái kia là tôi sai. Thì lúc đó, khi đó mà người đứng đầu, người lãnh đạo ở đây phải đứng ra dàn xếp. Và người đó vì thương người kia hơn nên là đã cho người đó là đúng, và cho là cái tài sản đó là cái của cái người kia. Cái người lãnh đạo này, người đứng đầu này thương họ ấy. Đây là cái sự mà Chandakati, cái sự làm sai, cái sự đi sai là do tình thương. Vì cái cho cái của không phải của người đó thành của người đó là vì do tình thương, do sự thiên vị ở đây. Mà người đó đã làm sai, đã đi sai, đã hướng sai. Và cái thứ hai là Dosakati, ví dụ như là người đó sân, ghét người kia, làm cho người đó mất đi cái tài sản, làm cho người đó từ đúng thành sai. Và cái quyết định của những người đó, của người chủ, của người đứng đầu này là đã bị chi phối bởi cái Dosakati, đó là cái tâm sân, do ghét người kia mà làm cho người đó, cái người lãnh đạo này đã làm cho họ từ đúng thành sai. Hay là thiên vị, bởi vì chỉ vì ghét người kia thôi. Còn thứ ba đó là Mohakati ở đây đó là cái tâm si, bị chi phối bởi tâm si. Chính vì có tâm si nên người ta không biết ai đúng, không biết ai sai, không biết đúng sai ở đây, nên người ta không thể biết, không quyết định được, mà người ta sẽ quyết định sai. Cái người chủ này hay người lãnh đạo này, người đứng đầu này sẽ quyết định sai bởi vì chính vì họ không biết được bởi vì cái Mohakati này nên là người ta không biết được cái gì đúng, ai đúng, không biết được ai sai. Payakati đó là cái sự chi phối, họ bị đi sai, họ bị thiên vị hay bị đi sai, hướng sai bởi vì cái sự sợ hãi. Bởi vì người ta sợ hãi rằng nếu mà mình không quyết định cho người kia, không có cho cái người đó thì người đó sẽ làm hại ta. Nên chính vì thế, bởi vì cái sự sợ hãi này đó là Payakati, nên là người ta đã quyết định sai, không có đúng đắn, và người ta đã đi sai bởi vì do tâm họ bị chi phối bởi sự sợ hãi. Và tất cả những ai mà hành theo cái pháp Akati này, nghĩa là hành theo cái pháp mà không đúng đắn, không đúng đường, hay không đúng mục đích, không có mục đích, cái đích đến chân chánh này, thì người ta sẽ bị thì người đó sẽ, tất cả những tiếng thơm của người đó sẽ bị mờ nhạt đi, sẽ bị mất đi từ từ, giống như là trăng ngày rằm mà từ từ trở nên thành trăng khuyết và ngày không trăng. Thì từ từ tất cả những cái tiếng tăm, cái tiếng của họ, tiếng thơm của họ từ từ sẽ mờ nhạt đi, cũng giống như là từ ngày trăng tròn, cái trăng mà từ ngày trăng tròn tới khi mà trăng khuyết vậy, từ từ nó cứ mờ nhạt và mất dần đi. Và ai mà là bậc mà đang hành theo Kati, đó là hành theo con đường, làm theo, đi trên đúng đường, đi theo đúng mục đích, đúng đích, điểm đích đến chân chánh, thì người đó giống như là từ trăng khuyết mà trở thành lên trăng tròn vậy. Thì cái tiếng thơm của họ ấy trở nên càng ngày càng sáng hơn, càng ngày càng lan tỏa mạnh mẽ hơn, càng tỏa sáng hơn, cũng giống như là từ trăng khuyết mà trở thành trăng tròn vậy. Thì đó là cái sự khác biệt ở đây.
Và cũng như thế thì chúng ta cũng thể học trong bài kinh Singala Sutta. Bài kinh đó chúng ta có thể học được về những cái giới của người cư sĩ và có thể biết được cái Akati này. Và Đức Phật là người đã phá vỡ được Akati. Chính vì thế nên Ngài được gọi là bậc Bhagawa Thế Tôn. Yes, sir. Next one is Dhanubhada. Dhanubhada. So if you join Dhanubhada, the place where Dana arises. So four, those are four. So rising in Dana because of robes. This is number one. This is teachings of based on monks. But you can understand for you. As I'm taking this as an example. So rising in Dana because of food. Next one, number three, rising in Dana because of dwelling place, kuti. Number four, have a few ideas. Iti bawa in Pali, but in English, rising in Dana. So because of medicine, better medicine. For example, some married that come to Myanmar, so they want to get medicine. So there are a lot of Myanmar medicine, but they want to take Vietnamese medicine. So this is one donation. Another donation, that donation is related to medicine, because the previous ones are robe, food, and kuti. So this is related to medicine. Next one, definition is rising craving because of something else. So another definition is rising in Dana because of happening in this way, not happening in this way. So like that. So if there is a sunshine, you may long for cloud. If there is a cloud, you may long for sunshine in this way. So this is Dhanubhada. So there are four places. Và và tiếp theo nữa đó là Tanupada. Tanupada ở đây xuất phát từ tăng ha và upada nghĩa là tăng ha là tha mái, upada là cái thủ, và Tanupada là ba, cũng chia định nghĩa làm bốn, nghĩa là bốn cái nơi mà sanh khởi, bốn cái nơi phát sanh lên cái tăng ha. Cái tăng ha ở đây đầu tiên đó là tăng ha về cái sự sanh khởi tha mái. Tăng ha ở đây đó là do đây chính là bài kinh mà nói dạy Đức Phật dạy trực tiếp đến các vị tỳ kheo, nhưng mà chúng ta cũng để suy luận ra với những người là cư sĩ không phải tỳ kheo cũng được. Và đó là cái sự tha mái sanh khởi xuất phát, nguồn gốc của cái tăng ha này sanh khởi là do có được y phục tốt, y tốt rồi muốn y tốt hơn, thì tất cả những cái tăng ha đó xuất phát từ do y. Và cái thứ hai đó là tăng ha xuất phát hay là tha mái xuất phát từ vật thực. Từ có vật thực ngon, vật thực này thì có muốn vật thực khác nữa, vật thực tốt lại muốn vật thực tốt hơn, vân vân. Thì đó là cái sự tham ái xuất phát sanh khởi là do vật thực. Và nữa cái nguồn gốc của cái nơi sanh khởi, hay là cái đó là cái nơi sanh khởi của tăng há, hay là đó là khi mà có trú xứ hay là cốc liêu hay là kuti, thì trú xứ cốc liêu kuti ở đây là cái nơi sanh khởi cái tham ái, có cốc liêu tốt là muốn tốt hơn, vân vân. Và thuốc men ở đây thì cũng vậy. Thuốc men, cái thứ tư đó là thuốc men hay là y dược ở đây thì có những ví dụ như một số thiền sinh họ tới sang Myanmar, ở Myanmar, Miến Điện, Myanmar thì có rất nhiều loại thuốc men y dược khác nhau. Nhưng mà ví dụ như là họ thiền sinh Việt Nam chẳng hạn, mình chỉ thích thuốc của Việt Nam cơ, chứ không thích thuốc của Miến, thì thuốc tốt mà lại muốn thuốc tốt hơn. Và thuốc Việt là thuốc của Miến Điện thì có, nhưng mà thích thuốc của Việt Nam chẳng hạn,
hay là những cái thuốc tốt hơn, có thuốc rồi lại muốn cái thuốc tốt hơn nữa, vân vân. Thì đó chính là cái tham ái sanh khởi, cái nơi sanh khởi của tham ái tăng há ở đây, đó là do nguồn gốc là do thuốc men hay là y dược. Và nữa đó là cái tăng há, nguồn gốc của tăng há sanh khởi là do cái gì? Thì cái đó là do những cái nguyên nhân khác, những cái nguyên nhân khác, đó là cái tiếp theo. Và tiếp theo nữa đó là cái tăng há sanh khởi là do gì? Do mà có được cái này thì lại muốn cái khác, muốn nó theo cái này, muốn nó theo cái kia. Ví dụ như trời có mây thì lại mong trời nắng, mà khi trời nắng thì lại mong trời có mây, nghĩa là trời râm mát thì lại mong có ánh nắng, trời mà có ánh nắng thì lại mong có trời râm mát, nghĩa là cái tăng há, cái tham ái sanh khởi là dựa theo, là do nguồn gốc là do người ta mong muốn theo ý của mình, mong muốn theo cái này, mong muốn theo cái kia. Trời có mây thì mong trời nắng thì lại mong trời có mây. Thì đó là những 4 cái nguồn gốc mà sanh khởi của tăng há là Tanupada đó. Thì Đức Phật ngài đã phá vỡ được cái Tanupada này, nên chính vì thế ngài là bậc Thế Tôn Bhagawa. Okay. So, okay, next one. I'll continue to teach. Yes. It'll be useful for you. Sadhu, sadhu. Cheda Kila. Cheda is a mind. Kila is a thorn. Mind is a thorn. So it is also evil factors. The Buddha is Bhagawa who breaks those. So mind is a thorn. So number one, Bodhi Ginkati. Doubt about the Buddha. It is one of mind's thorn. Dhamme Ginkati. Thorn about the doubt about the Dhamma. Sangha, doubt about the Sangha. Sekaya, doubt about the Seka. Sila Samadhi Panya. So number 5, having anger, unhappiness, enmity towards fellow practitioners, happening anger thorn, in fact. So this is called Chedokila, mind's thorn. So sometimes we stay in a monastery. If we don't practice Dhamma, or sometimes not improve in Dhamma. So sometimes we may have this doubt about the Buddha Dhamma Sangha practice. Sometimes even about the fellow practitioners. About that we may have anger, unhappiness, enmity, or anger thorn. So because of this, we need to improve in Dhamma. We need to be peaceful. Once we are peaceful, we don't have a distance. Everything's nice in the monastery. But sometimes because I'm not practicing enough, so about the Buddha Dhamma Sangha also no belief, about the practice also have doubt, about the practitioners also not seeing nicely in the mind. So if so, this is a Pancha Chedokila. The Buddha has removed. The Buddha breaks, make it spoil. Because of this, the Buddha is a Bhagawa or Bhagawa. Và tiếp theo, Ngài Sê-đo sẽ dạy tiếp tục cho chúng ta, thì bởi vì Ngài nghĩ rằng nó sẽ rất là lợi ích cho chúng ta khi mà mình biết được tất cả định nghĩa và nhiều định nghĩa, nhiều ân đức Phật, nhiều định nghĩa khác nhau về ân đức Phật. Nó sẽ đem đến nhiều lợi ích cho chúng ta. Và tiếp theo đó là Đức Phật, Đức Thế Tôn, Ngài là bậc đã phá vỡ được Chetokila, 5 cái Chetokila hay là Pancha Chetokila. Cheto đó là tâm, Chitta, và Kila ở đây đó là cái gai trong tâm. Vậy thì cái gai trong tâm ở đây định nghĩa là như thế nào?
gai trong tâm, cái thứ nhất, cái gai trong tâm đầu tiên đó là cái sự hoài nghi về Đức Phật, hoài nghi về Phật, hoài nghi về Đức Phật, đó chính là một cái gai của trong tâm, đó là một cái Cetokila. Và tiếp theo đó là hoài nghi về Pháp, đó cũng là một cái Cetokila nữa, đó là một cái gai trong tâm thứ hai, đó là hoài nghi về Pháp. Và một cái gai trong tâm thứ ba đó là hoài nghi về Sangha, hoài nghi về chư tăng. Cái nghi thứ ba hay là cái gai trong tâm Cetokila thứ tư đó là về hoài nghi về Sikha. Sikha ở đây đó là hoài nghi về ba sự thực hành, hoài nghi về cái sự thực hành giới, Sila, định, Samadhi và tuệ, Panya. Đó là hoài nghi về ba Sikha, giới, định và tuệ. Đây là cái gai thứ tư. Và cái gai thứ năm đó là cái sân, cái tâm sân, cái gai hay là sân gai hay cái gai của sân. Thì cái sân phiền não, cái gai phiền não này đó là cái gai của do sân này, không vui này, không thích này, nghi ngờ này, ác ý với những người tu, với những người đồng đạo, thì đó gọi là Cetokila. Ví dụ như là nếu không hành pháp, không thực hành, không hành pháp thì không có sự an tịnh. Và nếu người ta không thực hành pháp, không có sự, người ta tới thiền viện hay là ở nơi nào đó và như người ta không có sự thực hành pháp, không có cái sự tiến bộ, không có sự an tịnh trong tâm, thì tâm người ta sẽ trở nên nghi. Người ta sẽ nghi về Phật, người ta sẽ nghi về Pháp, nghi là có Đức Phật hay không, Đức Phật có Đức Phật hay không, Pháp có đúng hay không, hay là nghi về chư tăng, nghi về các bậc thánh tăng, nghi chư tăng. Thì như vậy thì hoặc là người ta sẽ nghi về các bậc, những cái người đồng đạo, đồng tu với họ, người ta sẽ có những cái ác ý về những cái người đồng đạo của mình. Thì chính vì thế đó là cái gai sân. Gai sân ở đây thì sẽ làm cho người ta không có sự tiến bộ trong sự thực hành. Chính vì thế khi mà chúng ta muốn có cái gai, muốn loại bỏ được cái gai này thì chúng ta phải sự thực hành để chúng ta có sự tiến bộ. Khi tiến bộ thì tâm an bình, tâm an tĩnh thì chúng ta sẽ không có khởi lên những cái nghi về Phật, nghi về Pháp, nghi về tăng, nghi về ba sự thực hành, giới, định, tuệ, hay là về cái sân, nghi ngờ những người đồng đạo của mình, là người này có phải là người tốt hay không, người này có thực hành đúng hay không. Đức Phật là ngài đã vượt qua được cả 5 cái gọi là Panchacetokila, đó là 5 cái gai phiền não. 5 cái gai phiền não đó Đức Phật ngài đã bậc đã phá hủy được, nên chính vì thế ngài có hiệu là Bhagawa Thế Tôn. Okay. So there are a lot of akusala. But if you want to break, you may need to reflect that this quality, Bhagawa, the Buddha is the one who breaks those defilements, evil factors. Và hôm nay thì ngài Sayadaw có dạy cho chúng ta rất là nhiều về cái thế nào định nghĩa về akusala, rất là nhiều cái akusala, rất là nhiều chi khác nhau, rất là nhiều phân loại khác nhau, định nghĩa khác nhau về akusala. Chính vì thế đó là những cái mà chúng ta cần phải học và những cái mà chúng ta cần phải loại bỏ ở đây. Và như vậy Đức Phật chúng ta phải quán xét lên về niệm ân Đức Phật, và quán xét hay là chúng ta phải có sự tùy niệm về ân Đức Phật, ân đức của ngài, đó là bậc Bhagawa, là Đức Phật ngài đã phá vỡ được tất cả những cái phiền não này, tất cả những loại phiền não khác nhau, và ngài là người đã phá hủy được tất cả, nên chính vì thế ngài có hiệu là Bhagawa Thế Tôn. Sa thú. Như vậy thì bây giờ chúng ta sẽ tạm dừng thời pháp ở đây và đến phần hỏi và đáp. Yes. So we have received the question here. So now I will read in Vietnamese first. Từ hành giả Đức Vũ: con kính bạch ngài, thưa ngài, con đang nỗ lực duy trì thiền niệm Đức Phật mỗi ngày. Giờ con có thể ngồi im được từ 90 tới 120 phút. Khi bắt đầu ngồi xuống và niệm A-la-hán thì là cơ thể con cảm thấy rất là nhẹ nhàng, bình an, và tầm 5 phút sau đó thì con thấy ánh sáng trắng rất lâu và rất chói.
con đang bị bệnh nặng, thường đau buốt ở thắt lưng rất nhiều. Khi vào giờ ngồi thiền thì con chỉ tập trung vào niệm và không cảm thấy đau. Khi con bắt đầu xả thiền thì cơn đau lại xuất hiện và thậm chí tê cứng, mất cảm giác. Con kính xin Ngài chỉ dạy cho con để con được hành thiền tốt hơn. Con xin kính chiên Ngài Sero. Venerable Sero, I am a layman. I am practicing Buddhanussati daily, and I can sit comfortable and quietly for 90 to 120 minutes. So 2 hours, from 1.5 hours to 2 hours, I can sit comfortably and quietly. And then when I sit down, I reflect on Arahang, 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 and my body start to feel very comfortable, very light, and very quiet, very peaceful. Just after 5 minutes, and then I see the light, the white light appear, very bright, very shining. I am sick. I'm very seriously sick now, and I have very painful in my waist, the body waist. And then when I do Buddhanussati, all the pain disappear. But however, the pain come back right after I emerge from meditation. And Sero, can Sero please teach me more so that I can develop my meditation deeper and deeper? Yeah. So if you can get such a concentration about more than 1 hour, surely it is good. So first of all, you should go your best about the concentration. By hearing you are saying, it is quite enough. So just to make sure to satisfy yourself. So you may maintain this stage, get fluent. So if you satisfy, may move to next steps. So by using Buddhanussati as a concentration, you may try to see 32 parts, 32 body parts, hair, body, hair, nail, teeth, skin, etc. So if a concentration lose, so get a Buddhanussati again, trying to get a concentration. So see 32 parts again. In this way, you can get a new object to be familiar. So when you see 32 parts, so you need to learn first where it is, what is the color, size. So trying to see one after another. If you recite hair, body, hair, if you see, move the next one, body, hair. If you see, move to next one. In this way, you can go. So at the beginning, you may need to do a few times. You may need to recite a few times, but later, faster and faster. Recite one time, see that later, even you may not be able to follow. Your recitation may not be able to follow. Singing is faster than recitation. So in this way, you will get fluent. Yes, Sero. Và bây giờ Ngài Sero có dạy hành giả Đức Vũ ở đây. Đó là khi bây giờ mà đã ngồi được định tâm được hơn 1 tiếng đồng hồ như vậy là tương đối tốt rồi. Thì ở đây Ngài Sero có khuyên rằng đối với hành giả ở đây thì phải nên đầu tiên trước tiên là phải thỏa mãn xem là mình có thỏa mãn với cái kết quả mình có đạt được hay không. Và nếu mà thấy được ân đức Phật, niệm ân đức Phật như vậy mà đã thỏa mãn được như theo cái sự trình pháp này, thì Ngài Sero thấy rằng cái định tâm ở đây cũng tương đối là ổn, tương đối là tốt. Và để cho cái định phát triển mạnh hơn nữa thì Ngài Sero đầu tiên thì Ngài thấy rằng Ngài sẽ khuyên rằng khi mà nếu mà hành giả ở đây mà thấy đã thỏa mãn với đề mục niệm ân đức Phật ở đây rồi thì tiếp tục sẽ chuyển sang đó là đề mục tiếp theo, đó là 32 thể trược. Và khi mà hành 32 thể trược ở đây để tăng trưởng định tiếp theo nữa, có đề mục mới, có đối tượng thiền mới, đề mục thiền mới để phát triển thêm định.
Và 32 thể trược ở đây đó đầu tiên là gì? Đó là tóc, lông, móng, răng, da, vân vân. Cả 32 thân phần. Đầu tiên học 32 thân phần, học cái gì? Đó là học đầu tiên. Đầu tiên phải học về 32 thân phần, ví dụ như là về vị trí của nó ở đâu, và cái màu sắc của nó là gì, và cái kích cỡ của nó là gì. Thì vị trí này, màu sắc này, kích cỡ này, rồi hình dáng của, thì đó là tất cả, đó là những thứ mà thiền sinh phải học. Và từ từ cũng như vậy, thiền sinh sẽ bắt đầu, sau khi mà niệm ơn Đức Phật mà thỏa mãn rồi, satisfy rồi, thì bắt đầu chuyển sang hành 32 thể trược từng thân phần một. Từ nếu mà tóc khi mà hướng tâm thấy cái vị trí này, cái tóc nằm ở chỗ nào, vị trí của tóc, màu sắc, hình dáng, thì kích cỡ, thì khi mà thấy tóc rõ ràng rồi thì bắt đầu chuyển sang đó là móng ở tóc, rồi lông rồi móng, răng, da, tương tự như vậy hết 32 thân phần. Và đầu tiên thì có thể là đọc tụng trong tâm trước, tụng có thể tụng vài lần, sau đó thì bắt đầu tiếp tục là thấy. Nhưng mà sau này á, khi mà hành giả đã hành thuần thục rồi á, thì khi mà thấy cái đọc tụng ở trong tâm sẽ không thể nào mà theo kịp với cái sự thấy của trong tâm được. Tại vì cái đọc tụng của mình ấy sẽ chậm hơn cái sự thấy trực tiếp rất là nhiều. Nên là khi mà hành giả mà đang đọc tụng là tóc chẳng hạn, thì cái đọc tụng nó không thể nào mà theo kịp được với cái sự thấy trực tiếp mà thấy tóc ở trong tâm. Thì tiếp tục là chuyển. Và nếu mà giả sử khi mà lúc đó định giảm xuống, định của khi mà hành 32 thể trược giảm xuống, thì lúc đó hành giả quay trở lại hành niệm ơn Đức Phật để củng cố lại định, xong bắt đầu với quay trở lại hành niệm 32 thể trược tiếp theo. Yes, sir. Yeah. Và chúng ta có câu hỏi tiếp theo từ hành giả Nhai Kim. Con kính bạch sư, kính bạch ngài, con và con của con mỗi tối trước khi đi ngủ đều mở bài kinh giải tâm từ nghe. Con thưa ngài, nghe hàng ngày nhiều năm liền sẽ được lợi ích gì ạ? Venerable Sero, I myself and my kids and my children listen to Metta Karaniya Metta Sutta every night before sleep, before going to bed. And then if we are doing so for many years, year after year, so what is the benefit of listening to the Metta Sutta? Yes. Sukhan Subri Saudoja Pabanganchi Nambasati in the Saudas. Sukhan Subri Saudoja can sleep well, cannot see bad dream. So, etc. And this was mentioned in the Metta Sutta introduction. So, but there are 11 benefits. I may not remember all. So, cannot get a weapon, cannot get a poison. So, Deva will love, people will love. Yes. Okay. Yes. I remember. Yes. Và như ngài Sero có nói câu Pali như ngài vừa đọc, thì trong cái mở đầu của thiền tâm của bài kinh tâm từ đó, thì khi mà đoạn giới thiệu thì cũng đã nói, thì đó là khi mà giải tâm từ như vậy á, thì sẽ có được những quả báu. Có 11 quả báu của giải thiền tâm của nghe kinh hành thiền tâm từ. Và khi nghe kinh như vậy thì sẽ có những quả báu, đó là ngủ ngon, ngủ trong an lạc, thức dậy trong an lạc, không mơ ác mộng, được nhân loại yêu mến, được các hàng phi nhân yêu thương và quý mến, và được chư thiên hộ trì, chư thiên cũng quý mến, và không có lửa và chất độc hay là các loại vũ khí không thể làm hại được, và tâm dễ dàng an tịnh, và sắc diện hay là cái gương mặt sáng sủa, và lúc lâm chung thì không mê muội, tâm sáng suốt. Và đề mục giải tâm từ ở đây thì có thể chứng đắc lên các bậc thiền sắc giới, nhưng mà nghĩa là trừ tứ thiền thôi, thì nó 11 tất cả 11 cái lợi ích của hành thiền giải tâm từ, hay và 11 cái lợi ích ở đây. Yes. And we move to the next question.
Thưa hành giả Đỗ Thị Tùng, kính bạch ngài, khi hành thiền niệm hơi thở thì con bị phóng tâm. Nếu con cố gắng kéo tâm về đề mục thì có một lát sau thì toàn thân căng cứng, và còn nếu chấp nhận sự phóng tâm thì tịnh không phát triển. Xin ngài chỉ cho con để con khắc phục. Sau đó, I am practicing Anapanasati and I got a lot of wandering thought. Wandering thought, if I bring my mind back to the breath, Anapana, and then I feel the whole body become tension, very hot tension. But if I should let my mind follow the thought, I will not able to develop my concentration. So how can I overcome this problem? Can Sayadaw please teach me? You may need to approach slowly instead of controlling and suddenly. Sometimes you're trying to keep your mind here or trying to incline your mind. So instead of trying to know the breath, just you may stay with the perception of a breath. So just to stay there. Sometimes even bên ngày sơ đó mất điện rồi. Yes. Okay. Blackout. Yeah. Bên ngày mất điện. Okay, yeah. Okay. You yes. can hear, huh? Yes, sir. Yes. So sometimes it's just you stay here with a little perception of breath, or just staying. It's quite okay. So better to stay there with the perception of breath instead of trying to know the breath. Okay. Yeah. Mà ngài Sayadaw dạy rằng ở đây á, thì hành giả phải tiến tới và từng bước một, không vội vàng, không thể nào mà vội vàng tiến tới, thì phải tiến tới từ từ, phải bắt đầu, phải tiếp cận, hay là phải hành thiền một cách tiến bộ từ từ, chứ không thể nào mà ngay một cái mà muốn kiểm soát hay là muốn thấy được hơi thở rõ ràng hơn. Thì như vậy nếu mà muốn kiểm soát thì từ từ thân nó trở nên căng cứng và mọi điều nó sẽ xảy ra như vậy. Và như vậy ngài Sayadaw mới nói rằng thì khi ban đầu thì khi biết hơi thở chỉ biết đơn giản và không có kiểm soát nó, biết đơn giản, biết hơi thở, để tâm ở đây, hướng tâm tới ở ngay vùng trước mà trên môi trên và trước lỗ mũi ở đây, và biết hơi thở. Và nhiều khi là chỉ cần biết cái vị trí hơi thở, hướng tâm tới và có cái tưởng và biết rằng ở đó đang có hơi thở, mặc dù là hơi thở chưa rõ, nhưng mà để tâm ở đó và biết rằng phải giữ cái niệm rằng, giữ cái tưởng rằng đó hơi thở là ở đó và có hơi thở ở đó. Thì như vậy từ từ hơi thở nó sẽ trở nên, và cái định sẽ trở nên tốt hơn. Còn nếu mà ngay lập tức mà muốn hơi thở trở nên rõ hơn, muốn kiểm soát nó và mong muốn như vậy thì nó sẽ không có tốt. Và những cái trường hợp đó, những cái cảm thọ đó sẽ xảy ra. Và phải tiếp cận từng bước một, tiếp cận với hơi thở từng bước một, phải từ từ, từng bước một và không có vội vàng. Thì như thế đó là lời dạy của ngài Sayadaw. Yes. Từ hành giả Tâm, kính bạch ngài, cho con hỏi, khi chia phước đến thân bằng quyến thuộc thì phước từ cúng dường y áo đến vị tu, hay phước từ người nhập thiền? Câu hỏi này đã được hỏi rồi. Hành giả Ban Mai, con thưa sư, con thưa ngài, con đọc kinh điển có đoạn Đức Phật biết rõ sự hủy diệt của trái đất khi mặt trời thiêu đốt. Con xin hỏi bằng trí tuệ nào Đức Phật biết trước được điều đó? Và nếu con muốn có trí tuệ như ngài, con phải làm sao? Sayadaw, I read somewhere in the sutta say the Buddha know when is the end of the war. The war will be fired up by fire, by wind, and will be destroyed by fire. So with that, which jnana this Buddha used to know that the end of the war, the end of the earth will be fire, will be burned by fire. So what jnana, what knowledges did Buddha use to know that, to forecast that? Yes. So Buddhanussati jnana. The knowledge
knowing the aggregates which have stayed in the past. So when the Buddha sees past lives, so sometimes the Buddha can see those periods. So sometimes in the Brahma life, the worlds are breaking, so can see as a Brahma. Yes. And experience. So because of this, with this kind of knowledge, you can see those things. Đó là cái trí tuệ Đức Phật ở đây, đó là khi mà Ngài có được trí tuệ, đó là Buddhanussati. Thì khi Ngài dùng đó là cái tuệ túc mạng minh. Túc mạng minh thì khi đó Ngài có thể nhìn lại những kiếp quá khứ, Ngài có thể thấy được những cái giai đoạn. Thì những cái giai đoạn mà trái đất bị tiêu hủy như vậy thì Ngài dùng, khi mà có tuệ túc mạng minh này thì Ngài có thể nhìn lại những đời sống quá khứ và Ngài có thấy được những cái giai đoạn mà trái đất đã trải qua như vậy, bị thiêu đốt như vậy, Ngài biết được. Và nữa đó là lúc mà có thể là khi mà trái đất bị thiêu đốt như vậy thì lúc đó một cái kiếp sống thì Đức Bồ Tát hay là Đức Phật, Đức Bồ Tát Ngài đang ở trên cõi Phạm Thiên và từ trên cõi Phạm Thiên nhìn xuống thì cũng thấy được cái sự thiêu đốt của trái đất. Và đó thì ở đây đó là tuệ Buddhanussati, đó là túc mạng minh. Thì với tuệ này thì Đức Phật có thể thấy được. Also can know with the Sabanyudamana omniscient knowledge. Và tuệ thứ hai Đức Phật dùng, có thể Đức Phật cũng có thể thấy được, đó là Sammayutta Nhana hay là trí tuệ toàn giác của Đức Phật, Ngài có thể thấy được. Yes. And so đó, the second part of the question, how can I practice to able to see like a Buddha? Open and parami, a long time, wishing to be Buddha. So that another practice is we need to practice a kindness of kasina to your body jowayo, labida lohida odada, and the light of kasina. So there are ways, altogether 14. So you can practice orally or reverse way or skipping, etc. Yes. Đầu tiên là câu hỏi đây nghĩa rằng nếu mà con muốn có trí tuệ như Ngài, con phải làm sao? Thì Ngài sẽ đo dạy rằng thì con phải hoàn thành 13 la mật, nguyện trở thành Phật và hoàn thành tất cả 13 la mật. Được như vậy thì để có trí tuệ như Ngài phải hoàn thành tất cả những cái 3 la mật, nguyện trở thành Đức Phật thì cũng có thể biết. Và cách thứ hai là có thể đó là hành 8 kasina. 8 kasina để và hành đạt được 8 thiền chứng là bát định. Đó 8 kasina ở đây đó là 4 kasina tứ đại đất nước lửa gió và 4 kasina màu đen vàng đỏ trắng. Và hành các kasina xong và kasina ánh sáng, đó là 8 kasina lên bát định và kasina ánh sáng like kasina, và kasina ánh sáng này và tiếp tục là hành giả hành theo 14 pháp luyện tâm. 14 pháp luyện tâm ở đây đó là gì? Đó là hành theo cái chiều thuận của kasina, theo chiều nghịch của kasina, theo chiều thuận của tầng thiền, theo chiều nghịch của tầng thiền, nhảy bước jhana, nhảy bước tầng thiền vân vân, và theo 14 cách khác nhau. Thì từ từ sẽ hành theo những cách này cũng có thể thấy được cái điều đó. Yes, đó. Yes. Câu hỏi tiếp theo từ hành giả Trí An. Con xin đảnh lễ Ngài Sero, con xin hỏi Ngài giúp cho con câu hỏi sau ạ. Một người làm thiện pháp và đọc câu chú nguyện Nibbana Sabbacheyo Hontu, nhưng người đó không hiểu ý nghĩa của câu chú nguyện này, hoặc là có hiểu nhưng đọc như vậy trong tâm không, đọc như vậy nhưng trong tâm thì không muốn như vậy, thì trường hợp đó có phước báu đó có phải là parami hay không? Con kính chiên Ngài Sero. Vanami Sero. If someone doing the kusala, doing the merit, and then they only they say Nibbana Sabbacheyo Hontu without understand any meaning. What is Nibbana Sabbacheyo Hontu mean? That's so, or maybe they just say Nibbana, they understand the meaning Nibbana Sabbacheyo Hontu, but they don't wish to be attain Nibbana. So in this case, do they accumulate parami? So
need to understand. Need to understand. So if no understand, also we recite. After hearing, they may ask a question in this way: what is the meaning of Nibbana Sabbachiya Hodu? So at that time, they will understand. So another thing is wishing Nibbana. So to wish Nibbana, need to understand the suffering of life. So life has a suffering. How to have, need to learn. So especially like practicing vipassana, listening Buddha's teaching. So especially about the vipassana, about the suffering of life. So if so, they will wish Nibbana. Yes. Ngài Sơ Đo dạy rằng, và ở đây có nghĩa rằng khi mà hành giả mà đọc như vậy thì chú nguyện như vậy, chú nguyện ở đây Nibbana Sabbachayantu thì nên hiểu nghĩa là nguyện cho con, nguyện là nhân duyên chứng ngộ niết bàn, thì đương nhiên là hành giả nên hiểu ý nghĩa của cái từ này, của từ Pali, của câu Pali Nibbana Sabbachayantu này. Nhưng cho dù không hiểu đi nữa cũng vẫn cứ tụng hàng ngày, không có sao. Thì tụng hoài từ từ lại nghĩ rằng cái này nghĩa là gì, và khi mà tụng như vậy nhiều lần rồi thì tự nhiên người ta mới nghĩ rằng cái câu này có nghĩa rằng nguyện để là nhân duyên chứng ngộ niết bàn. Và nên hiểu nghĩa, và chưa hiểu nghĩa thì cũng vẫn cứ tụng. Và nữa đó là để hiểu Nibbana là gì. Hiểu Nibbana là gì thì khi đó khi mà thấy được, đầu tiên phải thấy được cái sự khổ đau của những kiếp sống. Và khổ đau ở đây khi mà hành giả thực sự mà hành thiền quán tưởng hay là hành thiền vipassana thì sẽ thấy được tất cả những khổ đau này. Và khi mà hành thiền vipassana và quán tưởng phải thấy được những sự khổ đau trong những cái đời sống thì mới thấy giá trị của Nibbana. Giá trị của niết bàn là gì? Niết bàn thì quán tưởng về giá trị hay là về ý nghĩa của cái đời sống này có rất là nhiều sự khổ đau, hay là khi mà hành thiền vipassana sẽ thấy được tất cả những thánh đế, khổ thánh đế. Rồi như vậy thì người ta mới thấy được những cái khổ đau và bắt đầu với hướng tới muốn thoát khỏi những khổ đau và muốn hướng tới niết bàn, Nibbana. Yes, từ tu nữ Pháp Độ, con xin đảnh lễ Ngài Sơ Đo. Xin Ngài cho hỏi, vì mình còn chấp giữ vào cái ngã nên mình không thể thấy được sự thật, hay là vì chưa hiểu về sự thật, về vận hành của các pháp nên mình mới còn chấp ngã? Con xin cảm ơn Ngài Sơ Đo. Sơ Đo, the question here, because of we think that this body, this mind, I, myself, this five khandha is I, is the mind, or myself, or my soul. So because of that, we don't realize the truth. Or because we don't realize the truth, that's right, we know this I, myself. Yeah. I said that. Yeah. So both are together. Yes. If you think me or mine, you will not know. So if you don't know, you will hold this view, me or mine. So if you know the truth, so you will not hold this kind of view, me or mine. So in the same way, if you reflect systematically, again, this is not me, not mine, not my soul. So later will know truth. Yes. Thì hai cái này là có mối liên hệ với nhau. Thì đúng như vậy, khi mà không thấy cái bị che đi thì người ta sẽ thấy, khi mà người ta bị che đi bởi với cái chấp ngã như vậy thì người ta sẽ không thấy được sự thật, và không thấy được sự thật thì người ta sẽ chấp ngã. Thì đương nhiên nó là như vậy, hai cái này có sự liên quan với nhau. Và bây giờ chúng ta muốn thoát khỏi cái sự chấp ngã ở đây, hay là thấy được sự thật. Khi mà thấy được sự thật rồi thì khi mà chúng ta hành thiền mà thấy được sự thật được mở ra thì sẽ thấy được đó
là cái này không phải là ta, không phải là của ta, thấy được chân lý. Và đương nhiên khi mà thấy được chân lý rồi thì người ta lại cũng không có cái chấp ngã nữa. Thì hai cái này nó có cái sự liên quan với nhau, và khi muốn mà vượt qua được cái điều này thì chúng ta phải hành thiền và thấy được chân lý. Khi thấy được chân lý thì sẽ thấy được cái này không phải là ta, không phải là của ta, không phải là cái bản ngã của ta. Yes, Sedo. So yeah, we have no more questions. Yes, Sedo. And also time is up. So may Sedo Lisa for sharing Mary. Yes. Edawada cha amehi Etawata cha mehi sambadam bonya sambadam sambadang punya sambadang tabe dewa numodandu tabe dewa numodandu tava sambadi sariya sabba sambadi siddhiya idame nyadina hodu idame dinang hondu sukida hondu nyadayo sukita hondu nyatayo idame bonyam idame punyam tawakaya waham asawakaya wahang hodu mama bonya bhagam mama punya bagam tava sadanam sabba satanang pajemi pachemi esabe pesabe esamam pesamang bonya bhagam punya bagam lavandu labandu sadhu sa sadhu sa sadhu